Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Lan Rừng Bà Đô Thị. Hiện tại bây giờ là 4 giờ chiều của ngày 13 tháng 4 dương lịch. Ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một loại đồ uống để phục vụ cho con người và được làm từ củ gừng. Trước khi vào hướng dẫn thì mình có khuyến cáo tới các bạn. Thì cái sản phẩm mà mình hướng dẫn các bạn làm sau đây nó không phải là thuốc để chữa bệnh và nó không có khả năng chữa bệnh. Thì cái sản phẩm này không phải là thuốc chữa bệnh như các bạn nhé, mà sản phẩm này chỉ là một loại đồ uống để phục vụ cho con người. Công dụng của sản phẩm là đồ uống là chỉ cung cấp cho cơ thể con người một số vitamin khoáng chất nhất định và bổ sung cho cơ thể một lượng enzyme. Enzyme sẽ giúp cho cơ thể tăng sức đề kháng để phòng được những bệnh cảm cúm, cảm hoặc những đường bệnh mà qua đường hô hấp, để phòng chống được những bệnh đó. Mình nhắc lại một lần nữa thì sản phẩm sau đây có công dụng là cung cấp cho cơ thể con người một lượng khoáng chất, vitamin nhất định và tăng cường hệ miễn dịch trong cơ thể, tăng cường sức đề kháng. Sản phẩm không phải là thuốc chữa bệnh. Rồi thì sau đây mình sẽ vào mình hướng dẫn các bạn làm cái đồ uống mà được làm từ củ gừng này ra. Thì đầu tiên mình cần phải chuẩn bị nguyên liệu, thì đó là gừng tươi. Đây là gừng tươi các bạn. Gừng tươi khi mình mua ở chợ về thì mình phải sơ chế rửa sạch tất cả bùn đất mà chất bẩn mà bám ở trên củ gừng. Tiếp theo là hai cái chai nhựa mình đã rửa sạch. Nguyên liệu tiếp theo là bia. Tiếp theo là bia nhé các bạn nhé. Rồi bước đầu tiên là mình sẽ đi làm enzyme gốc. Thì các bạn lưu ý cho mình này, nếu như bạn nào mà đã làm cái enzyme gừng hoặc là enzyme chuối mà như công thức mình chia sẻ, đó là hai loại enzyme được làm từ quả chuối và củ gừng ngâm với bia, thì các bạn không cần phải làm cái enzyme gốc này. Thì cái enzyme gốc này đấy là đối với những bạn mà chưa có enzyme gốc thì mình sẽ làm theo cách này của mình hướng dẫn. Thì đây là enzyme chuối. Thì các bạn có enzyme chuối hoặc enzyme gừng đều làm được hết. Và các bạn lưu ý cho mình là khi làm cái sản phẩm đồ uống này để dành cho con người thì các bạn phải sử dụng là những cái enzyme gừng hoặc chuối là theo cái công thức của mình chia sẻ. Bởi vì là cái enzyme gừng và chuối của mình mình chia sẻ với các bạn là được làm từ cái nguyên liệu, cái dung môi là bia. Thì cái bia đấy nó rất là lành và rất là an toàn cho chính sức khỏe của mình. Và trong cái bia đấy là nó đã có sẵn một cái lượng enzyme nhất định. Enzyme hay còn gọi là con men đấy các bạn ạ. Thì các bạn cũng biết là cái bia mà mình uống hàng ngày là rất là an toàn và nó không có cái tác hại gì nhiều đến cái cơ thể của chúng ta, đúng không các bạn? Nên là chính vì vậy là cái enzyme của mình khi làm cái sản phẩm này là nó là an toàn tuyệt đối nhất, và mình chỉ khuyến cáo các bạn là lên sử dụng cái enzyme của mình chia sẻ để làm những cái sản phẩm mà đồ uống mà mình chuẩn bị mình chia sẻ với các bạn đây. Và tuyệt đối là các bạn không được sử dụng là những cái dạng enzyme hay còn gọi là GE của những người khác chia sẻ. Đấy, nếu như các bạn muốn làm những cái sản phẩm mà dành cho con người mà sử dụng những cái loại enzyme mà những người khác chia sẻ thì các bạn phải tham khảo ý kiến của những người ta chia sẻ. Đấy, mình đây là mình không chia sẻ với các bạn là làm bằng những loại enzyme khác, mà mình chỉ khuyên các bạn là lên sử dụng làm theo cái dạng enzyme của mình. Hoặc là các bạn làm theo làm cái enzyme gốc theo cái cách sau đây mình hướng dẫn. Trước khi vào làm enzyme gốc thì các bạn lưu ý cho mình, nếu như mà các bạn mà tin tưởng mình thì các bạn hãy bắt tay vào làm luôn. Còn những bạn nào mà không tin tưởng mình hoặc là muốn có thắc mắc gì thì mình khuyên các bạn là đừng có comment hỏi mình bất kỳ một câu hỏi nào ở trên cái video này của mình. Bởi vì cái nhất, khi các bạn nào đặt những câu hỏi với mình là chắc chắn điều là các bạn không xem hết cái video này của mình. Và trong cái video này của mình là mình sẽ phân tích cụ thể ở trong cái video này
Thì nếu như bạn mà đã xem hết video của mình thì chắc chắn là bạn sẽ không còn một vấn đề gì thắc mắc để hỏi mình, có những câu hỏi ở trên kênh của mình nữa. Rồi bây giờ chúng ta bắt tay vào làm enzyme gốc nhé các bạn nhé. Thì với dung môi là một lon bia này là lon này là 33 hoặc là 300ml đi. Đấy, thì mình làm cái dung môi với liều lượng là 300ml này, thì ở đây mình sử dụng đó là 100g gừng tươi. Và đây là 100g gừng tươi. Thì cái gừng tươi này ấy, mình sẽ giã nhuyễn ra. 100g gừng thì mình đã giã nhuyễn được như này. Thì công việc tiếp theo là mình sẽ cho cái gừng giã nhuyễn này vào trong cái chai nhựa đã rửa sạch này. Gừng giã nhuyễn mình đã cho vào chai. Tiếp theo là mình sẽ cho bia vào. Khi cho bia vào thì ta đợi cho là cái lượng bọt ở trong cái chai này nó tan hết đã. Khi bọt ta đã tan hết thì ta đậy lắp chặt vào. Thì các bạn lưu ý cho mình ấy là khi mình làm enzyme thì đây là cái loại enzyme gốc và làm một cách cấp tốc. Thì chính vì vậy ấy, là các bạn sử dụng chai nhựa này thì các bạn phải là sử dụng một miếng ni lông. Đấy, mình bịt kín ở trên cái miệng này, sau đó là mình vặn chặt vào ấy để cho cái lượng khí ở trong này nó không bị thoát ra ngoài. Sau khi ta đậy nắp thì ta được một chai thành phẩm như này. Thì sau khi mình đã làm xong thì với chai gừng bia này thì mình sẽ mang ra một chỗ có ánh sáng trực tiếp vào nhé, ánh sáng buổi sáng là được, chiếu trực tiếp vào được là được nhé các bạn nhé. Thì các bạn chỉ cần lưu ý cho mình này, thì khi mà mình mình làm cái enzyme này ấy, thì các bạn lưu ý cho mình là cái khung nhiệt độ môi trường và ánh sáng. Làm enzyme với bia này là phải cần ánh sáng và ánh nắng nhẹ thôi các bạn ạ. Để cho những enzyme hay còn gọi là con men hoạt động tốt thì cái khung nhiệt độ môi trường là phải dao động là từ 28 độ C đến 35 độ C. Thì với cái khung nhiệt độ môi trường như vậy ấy, thì là những cái enzyme hay còn gọi là những con men ấy thì nó sẽ phát triển mạnh nhất và nhanh nhất. Vì đây là cái cách mình làm enzyme cấp tốc nên là chính vì vậy là mình phải cần cho nó ăn nắng. Thì cái nắng nhẹ buổi sáng là chiếu trực tiếp vào là tốt nhất. Các bạn để bất kỳ ở chỗ nào cũng được, miễn là làm sao có ánh sáng và cái khung nhiệt độ nó ổn định từ 28 độ đến 35 độ là ok. Và cái sản phẩm enzyme gốc này ấy, là mình làm mình không cần phải bảo quản. Và các bạn lưu ý cho mình ấy là khi làm enzyme cấp tốc ấy thì mình chỉ làm một lần duy nhất thôi và mình sử dụng một lần duy nhất. Bởi vì là cái cách làm cấp tốc này ấy, thì là cái lượng enzyme mà nó hình thành rất là nhanh. Đấy, con men nó phát triển rất là nhanh. Nếu như mình làm ấy mà mình để lưu cữu lâu ngày ấy, thì cái enzyme này nó sản sinh rất là nhiều. Thì khi mà mình sử dụng bất kỳ một cái gì ấy thì cái lượng vừa phải vừa đủ thì nó sẽ tốt. Còn cái gì mà nó quá đà, nó quá nhiều thì nó lại ngược lại, đúng không bạn, là nó sẽ thành là không tốt. Nên chính vì vậy là cái enzyme cấp tốc này ấy, là mình chỉ làm và sử dụng một lần duy nhất. Thì các bạn cân chỉnh cho mình ấy là cái nhu cầu tiêu thụ sản phẩm của mình ấy là mình cần bao nhiêu thì mình làm theo cái công thức này của mình. Ít đi thì mình sẽ bớt cái hàm lượng nguyên liệu đi, mà làm nhiều thì mình sẽ tăng cái nguyên liệu là theo như cái công thức mà mình vừa chia sẻ với các bạn. Đó là mình sử dụng 100g gừng và với cả là 330ml bia. Các bạn ngâm ủ cho mình là thời gian là từ 5 ngày đến 7 ngày là thành phẩm. Trong khoảng thời gian mình ủ từ 5 ngày đến 7 ngày thì cứ 2 ngày các bạn lại lên mà các bạn lại mở lấy cái nắp này ra.
để cho nó xì bớt hơi ở trong cái chai này ra, chứ không là khi mà chai mà nó lên khí ga nhiều đấy thì nó sẽ bị căng cái bình này và có hiện tượng là nó sẽ làm nổ cái bình này. Sau khi mình xì hết khí ở trong chai ra thì sau đó mình lại đậy chặt lại, thì mình ủ từ 5 ngày đến 7 ngày, thì sau 5 ngày đến 7 ngày là cái sản phẩm mình đã thành công. Và lúc đó là mình đã có enzyme gốc, và mình sẽ lấy cái enzyme gốc này để làm cái đồ uống phục vụ cho chính mình. Sau 5 ngày đến 7 ngày mình đã có enzyme gốc rồi, thì lúc đó là mình bắt đầu là bắt tay vào mình làm cái sản phẩm đồ uống để phục vụ cho mình hoặc gia đình mình. Thì ở đây mình làm mẫu cho các bạn thôi. Thì mình sử dụng một cái chai này gọi là chai lửa lít. Thì cái chai lửa lít này ấy, thì mình làm thành phẩm ở trong cái chai này ấy, chỉ là 400ml thôi các bạn nhé. Thì mình sẽ làm theo công thức là 400ml. Còn cái lượng mà các bạn muốn làm để phục vụ cho mình hoặc gia đình mình bao nhiêu thì các bạn cứ nhân theo cái công thức này lên nhé. Với 400ml thì mình sẽ sử dụng ở đây là 150g gừng tươi. Với gừng tươi này ấy, thì các bạn có thể là thái lát mỏng ra hoặc là có thể đập dập. Thì sau đây là mình sẽ làm theo cách đập dập. Đây là gừng tươi mình đã đập dập như này đây các bạn. Tiếp theo là mình chuẩn bị một chiếc bếp và một chiếc nồi. Mình sẽ đổ cái gừng mình đã đập dập này vào đây. Sau đó ta sẽ cho nước vào trong nồi. Thì ở chỗ này là mình sẽ lấy 400ml nước để mình làm nước gừng. Thì mình sẽ cho vào đây. Mình sẽ cho vào nồi này là 500ml, tức là nửa lít, và mình sẽ đun sôi để lấy đúng 400ml. Sau đó ta bật bếp lên thôi. Mình sẽ đun sôi nước gừng này. Thì ở trong này là 500ml, thì mình đun khi mà nước gừng bắt đầu sôi lên ấy, thì mình sẽ cho nhỏ lửa đi. Mình cho nhỏ lửa để cho nước lăn tăn, để có cái thời gian đun nó lâu ấy, thì là tất cả các chất dinh dưỡng ở trong củ gừng thì nó sẽ tiết ra cái nước. Và mình căn mình lấy 400ml như các bạn nhé. Nước gừng mình đã đun sôi và lúc này mình đang cho nhỏ lửa, đang đun lăn tăn. Thì lúc này mình sẽ cho đường vào. Thì đây là đường ăn nhé các bạn nhé. Thì mình sẽ cho vào đây khoảng là tầm 20g. Đấy, thì các bạn có thể các bạn ăn ngọt thì các bạn cho thêm một chút, hoặc là các bạn không ưa ngọt nhiều thì mình sẽ giảm một lượng đường đi một chút nhé các bạn nhé. Như mình đây là mình cho 20g. Rồi các bạn, thì sau khi mình đun nhỏ lửa này thì bây giờ khoảng tầm 15 phút, thì bây giờ là cái nồi nước gừng này của mình ấy, bây giờ còn khoảng độ tầm 400ml. Thì lúc này mình sẽ tắt bếp đi các bạn ạ. Mình tắt bếp đi và mình chờ cho cái nước gừng này của mình nguội. Nguội xong đó là mình sẽ cho vào trong chai. Rồi các bạn, thì sau khi nước gừng của mình đã nguội thì mình đã đong vào chai. Đấy các bạn. Thì nếu khi mình đong nước gừng vào trong chai ấy, thì đây là mình đổ trực tiếp vào. Đấy, nếu như các bạn muốn cái sản phẩm của mình đẹp mắt ấy, của bạn đẹp mắt ấy, thì các bạn sử dụng một cái màng lọc. Thì khi các bạn lọc vào trong cái nước gừng vào trong chai này thì cái sản phẩm của mình thành phẩm ấy thì nó sẽ là rất là đẹp mắt. Và mình sẽ giải thích các bạn là tại sao là cái nước gừng khi mình đun xong là mình phải để nguội. Đấy. Thì khi mình để nguội ấy, nghĩa là cái nhất là mình cho vào cái chai này ấy, thì nó sẽ không làm hỏng cái chai này và nó không làm bị biến dạng cái chai này, bởi vì nóng sẽ làm co cái nhựa này và nó sẽ làm cho những cái nhựa ở cái chai này nó phôi ra cái sản phẩm nước của mình bên trong, như vậy nó không tốt. Nên chính vì vậy là mình phải để nguội các bạn ạ. Và cái quan trọng ở đây ấy là khi mà cái nước gừng này của mình nguội đấy, thì khi mình cho cái enzyme gốc của mình vào trong cái nước gừng này ấy, thì nó sẽ không làm cái enzyme gốc của mình là bị hỏng. Bởi vì là với nhiệt độ cao ấy thì là nó sẽ làm cho cái enzyme của mình bị hỏng các bạn ạ. Thì đấy nó là cái lý do mà tại làm sao mình phải để cho cái nước gừng của mình nó nguội. Rồi tiếp theo là mình sử dụng là enzyme gốc thôi các bạn. Thì đây là cái chai enzyme gốc mà mình vừa làm hướng dẫn các bạn ấy.
Thì các bạn xem này, vừa để có một lúc thôi mà cái bình này rất là căng rồi. Thì các bạn lưu ý cho mình khi làm em diêm gốc này là mình phải kiểm tra thường xuyên. Khi mà thấy cái bình em diêm gốc này của mình nó căng ấy thì mình sẽ phải lấy cái nút này ra. Đấy, các bạn nhìn chưa, nó xì hơi ra này. Đấy. Thì trong này cái lượng khí ga của nó rất là nhiều nên là mình phải các bạn lưu ý cho mình phải kiểm tra liên tục nhá. Thì cái em diêm gốc mà sau 5 ngày 7 ngày là mình đã có cái em diêm gốc rồi, thì lúc này mình sử dụng em diêm gốc này mình sẽ cho vào cái chai nước gừng này. Khi lấy cái em diêm gốc ra ấy, thì các bạn cũng sử dụng một cái màng lọc. Đấy, thì mình lọc lại những cái cặn này để mình chỉ lấy phần nước thôi. Đấy, thì với 400 ml nước gừng này thì các bạn cho cái em diêm gốc này vào cho mình là ít nhất là 20 ml. Đấy, từ 20 ml đến 50 ml các bạn nhé. Cho nhiều em diêm gốc ấy thì là cái nước gừng của mình thì sẽ nhanh thành phẩm thôi. Và hai nữa là khi mà thành phẩm ấy thì cái sản phẩm nước gừng này của mình ấy thì nó rất là nhiều ga và rất là đẹp mắt, thì nó gần giống như là bia đấy các bạn ạ. Thế nhưng mình thì lại không thích có nhiều bọt. Đấy, mình không thích giống như bia. Thì mình sẽ cho vào đây là 20 ml thôi. Thì cái em diêm gốc này là mình làm hướng dẫn cho các bạn. Thế nhưng hôm nay mình sẽ sử dụng cái em diêm chuối mà mình đã làm sẵn. Mình đã làm sẵn để mình cho vào đây để mình làm các bạn ạ. Khi mình sử dụng em diêm chuối này ấy, thì mình sẽ đong vào cốc này và mình cũng sử dụng một chiếc khăn để mình lọc. Mình sẽ lọc lấy 20 ml. Đây mình lọc lại là mình lọc lại những cái cặn mà cái váng trắng trắng này này. Đấy, như này là sạch sẽ nhất các bạn ạ, và an toàn nhất. Thì chỗ này nó rơi vào tầm khoảng 20 ml. 20 ml các bạn nhé. Đây khoảng 20 ml. Thì mình sẽ đổ vào trong cái bình nước gừng này. Sau đó là mình đậy nút lại thôi các bạn. Thì các bạn lưu ý cho mình ấy, và nếu như cái bình của các bạn mà kín hơi rồi thì không sao. Mà cái bình của các bạn mà không được kín, cái nắp không được kín ấy, thì mình sử dụng một miếng ni lông mình bịt ở bên trên. Sau đó là mình đậy nắp vào để cho nó kín, nó không thoát hơi ra ngoài nha các bạn nhé. Thì với em diêm gốc ấy thì bạn nào có em diêm gừng và em diêm chuối mà làm theo công thức của mình rồi thì các bạn có thể sử dụng hai cái loại em diêm đó để mình làm. Mà các bạn nào chưa có thì hãy làm cái em diêm gốc mà như mình chia sẻ này, cách làm em diêm cấp tốc. Đấy, để mình sử dụng mình làm cái sản phẩm nước uống này. Rồi thì quay lại với sản phẩm mà sau khi mình đã cho em diêm gốc vào rồi thì các bạn mang cái sản phẩm này của mình để ở một nơi thoáng mát với cái nhiệt độ phòng của mình. Đấy, nhiệt độ phòng là cứ duy trì từ 25 độ đến 32 độ là tốt nhất các bạn nhé. Mình để cái sản phẩm này ở một nơi thoáng mát như vậy thì cũng sau 5 ngày đến 7 ngày là cái sản phẩm của mình là sử dụng được. Lúc đó là cái sản phẩm là đã thành công rồi các bạn. Các bạn nhớ cho mình ấy, là từ 5 ngày khi mình ngâm ủ cái này đấy, là từ 5 ngày đến 7 ngày là mình sử dụng được. Thì trong cái khoảng thời gian từ 5 ngày đến 7 ngày đó thì các bạn cũng nên kiểm tra giống như là mình kiểm tra cái em diêm gốc ấy, mà khi cái bình của mình nó căng thì mình sẽ là phải lấy cái nắp ra để nó xì bớt khí ra. Và cái điều lưu ý này các bạn lưu ý cho mình, thì đây là cái sản phẩm là dành cho người, dành cho con người chứ không phải dành cho cây và thực vật. Nên chính vì vậy ấy, là những cái sản phẩm này ấy, là có hạn sử dụng nhé các bạn nhé. Thì đầu tiên là cái em diêm gốc này là mình cũng làm cấp tốc và mình sử dụng một lần. Đấy, sử dụng xong là mình bỏ đi. Bởi vì là cái em diêm này để càng lâu ấy thì cái lượng em diêm ở trong này nó rất là nhiều. Mà khi nó nhiều ấy thì nó không tốt các bạn ạ. Mình chỉ cần cái lượng vừa phải thôi, vừa đủ thôi. Đấy, là cái em diêm gốc này là mình làm một lần thì các bạn cân đối các bạn làm nhé. Và cái sản phẩm này của mình ấy, khi mà thành đồ uống cho mình rồi ấy thì nó cũng có hạn sử dụng và mình cũng chỉ sử dụng một lần thôi. Thì sau cái thời gian từ 5 ngày đến 7 ngày là cái sản phẩm mình là thành phẩm. Thì cái hạn sử dụng mà cái nước giải khát này
là không quá 10 ngày nhé các bạn nhé. Thì bây giờ mình sẽ giải thích tại làm sao mà nó có hạn sử dụng. Bởi vì là khi mình làm những cái sản phẩm đồ uống này, đó là mình tạo ra những cái enzyme, enzyme tự nhiên. Những cái enzyme đó là mà khi mình nạp vào trong cơ thể của mình ấy, là để tăng cái sức đề kháng ở trong cơ thể của mình và tăng hệ miễn dịch ở trong cơ thể của mình. Đấy các bạn. Nhưng khi mình sử dụng cho con người mình ấy, thì cái gì nó cũng có liều lượng của nó thôi, đúng không các bạn? Thì mình sử dụng với cái liều lượng vừa đủ vừa phải thì nó sẽ tốt cho sức khỏe. Mà nếu như sử dụng cái lượng mà quá liều thì ngược lại, cái tác dụng ngược lại là nó sẽ hại đến cái sức khỏe của mình. Đấy các bạn, thì khi mình cho enzyme gốc vào trong cái nước gừng này là đồng nghĩa cái việc là mình đã cung cấp một cái lượng lượng enzyme giống vào trong cái chai nước gừng này. Và trong cái khoảng thời gian là từ 5 ngày đến 7 ngày ấy, là cái enzyme ở trong này nó sẽ sinh sản và sinh sôi ở trong cái nước gừng này. Thì trong khoảng thời gian từ 5 đến 7 ngày ấy thì là cái enzyme là nó sẽ vừa đủ ở trong cái nước gừng này, thì nó sẽ tạo cho mình được một cái đồ uống rất là ngon và rất là bổ dưỡng. Thì nếu để lâu quá đấy thì cái lượng enzyme ở trong này nó sản sinh ra rất là nhiều. Đấy, thì khi mà nó nhiều quá ấy, thì nó sẽ chuyển sang thành một cái dạng khác. Nên là chính vì vậy ấy, là cái hạn sử dụng thì các bạn lưu ý cho mình ấy là không được quá 10 ngày kể từ bắt đầu cái ngày mình bắt đầu mình làm cái sản phẩm này. Nghĩa là từ cái ngày mà mình bắt đầu là sử dụng gừng thái lát, hoặc mình đập dập ra xong rồi mình đun xong mình cho vào chai như này đấy. Thì với như là cái cách mình hướng dẫn, như là cái hình ảnh mình hướng dẫn cho các bạn ngày hôm nay ấy, thì đây là cái mình tính là cái ngày đầu tiên. Đấy, thì bắt đầu cả từ ngày hôm nay. Đấy, ví dụ như hôm nay là mình làm cái sản phẩm này là ngày 13 tháng 4, thì hạn cuối cùng của cái chai này đó là vào ngày 22 tháng 4 các bạn ạ. Thì sau đến ngày 23 tháng 4 mà mình không sử dụng thì mình sẽ loại bỏ nó đi và mình sẽ không dùng nữa. Rồi các bạn, thì hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn là cách làm cái nước gừng. Thì cái nước gừng này mình có thể gọi là một cái đồ uống có ga cũng được, hoặc là mình gọi là bia gừng cũng được, hoặc là mình gọi là nước giải khát làm từ gừng cũng được các bạn ạ. Nó có rất là nhiều tên gọi. Thế nhưng mà nhiều tên gọi đấy thì nó cũng chỉ là một loại thôi. Và cái công dụng chính của nó là nó sẽ bổ sung cái enzyme mà cái cơ thể mình cần thiết để tăng sức đề kháng cho cơ thể của mình. Và hai nữa ấy, thì là cái gừng này ấy, thì như các bạn cũng biết là ở trong đông y học cổ truyền Việt Nam mình ấy là sử dụng cái gừng này để mà trong cái việc mà chữa những bệnh cảm cúm đấy, hoặc là những phòng bệnh cảm ở trong y học cổ truyền dân gian của mình, đúng không bạn? Rồi, ok, thì mình đã hướng dẫn các bạn như vậy rồi. Thì còn để mà cái thành phẩm ấy mà các bạn chưa tin tưởng thì chắc chắn là cái sản phẩm như là cái video lúc trưa nay mình lên cho các bạn ấy, là ngày mai hoặc ngày kia thì mình sẽ làm video, mình sẽ sử dụng trực tiếp cái sản phẩm đó. Và mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách dùng cách dùng cái sản phẩm, cái nước gừng giải khát này, làm sao mà mình sử dụng cho nó một cách nó ngon nhất. Rồi thì mình xin kết thúc video ở đây và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo nhé.